Tấm thân nhỏ bé này xin cúi đầu chào tất cả những khán giả, quý vị đã theo dõi kênh của mình trong suốt thời gian qua. Thì hôm nay là nhân dịp là thành phố mình đang giãn cách xã hội, thì tôi không biết là như thế nào, nhưng mà không biết sao ngoài chợ người ta đi mua đồ nhiều quá, rồi kèm theo cái việc đi mua đồ như vậy thì thấy giá cả rồi nó tăng lên kinh khủng quá. Nên là mình cũng không quan tâm nhiều, tại vì cơm ngày cũng 3 bữa thì chỉ cần gạo và chất đạm, chất dinh dưỡng rồi rau là đủ rồi, đâu có cần thiết mà phải dự trữ thức ăn chi mà nhiều để mà giá cả ngoài chợ leo thang nó tăng kinh khủng quá. Nên là mình cũng không quan tâm nhiều. Hôm nay tôi sẽ bàn với các bạn về chứng khoán một tí. Tôi thì không phải là chuyên viên về chứng khoán, nhưng tôi rất là thích đầu tư kiếm tiền, và tôi dựa trên cái nền tảng là bản thân thực tế của mình trải nghiệm như thế nào thì tôi xin giới thiệu với các bạn như thế ấy, và tôi biết những gì thì tôi xin chia sẻ với các bạn. Và hôm nay thì tôi sẽ bàn với các bạn sâu về cái cuốn sách Payback Time, ngày đòi nợ, và tất nhiên bàn với các bạn về biên an toàn. Biên an toàn nó không chỉ giúp bạn mua cái cổ phiếu ở một cái vùng giá tốt, mà nó sẽ giúp cho bạn biết khi nào cái cổ phiếu của bạn đang ở đỉnh và giá của nó quá cao so với thị trường, so với cái thời gian hoàn vốn, và bạn có thể hiện thực hóa lợi nhuận của bạn và bạn có thể bán nó, chứ không có chờ cho nó sụp xuống rồi bạn mới bán. Lúc đó thì bạn lời không có bao nhiêu cả. Và hôm nay tôi sẽ giới thiệu về biên an toàn phần 3. Nếu mà bạn nào á mà theo dõi kênh của tôi nhiều á, thì tôi đã làm 2 cái video về biên an toàn, phần 1 và phần 2. Tại sao tôi phải làm ra nhiều phần như vậy? Không phải là tôi làm vì tôi giấu nghề, hoặc là tôi câu view, hay là để mà các bạn chờ đợi, hoặc là muốn các bạn không có lĩnh hội hết kiến thức. Nhưng mà cái phần này nó quá quan trọng và nó giúp ích cho mình rất là nhiều, nên là tôi phải cần làm nhiều như vậy. Và như các bạn đã thấy trên màn hình của tôi, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về thời gian hoàn vốn nè, chỉ số PE nè, và phương pháp sàn trần. Cái thời gian hoàn vốn và cái chỉ số PE, các bạn thoạt nhìn qua thì các bạn sẽ nói là ủa, hai cái này khác gì nhau, nó là giống nhau mà. Nhưng nó sẽ là rất là khác biệt nếu mà bạn đi sâu vào nó. Thời gian hoàn vốn này bạn sẽ được quyền lựa chọn, đó chính là biên an toàn của các bạn. Các bạn sẽ mua nó ở một cái vùng giá mà các bạn yêu thích và các bạn muốn. Còn cái chỉ số PE này nó phụ thuộc vào chỉ số ở thị trường hiện tại, nó không có giống gì với cái gọi là cái thời gian hoàn vốn cả. Tại vì thời gian hoàn vốn là cái tiền bạn bỏ ra, cái giá của cổ phiếu mà bạn sẵn sàng trả cho nó, đó là cái giá biên an toàn. Và hôm nay tôi sẽ bàn với các bạn sâu về 3 cái phương pháp này để các bạn có thể có được một cái con số cụ thể để các bạn biết là khi nào các bạn nên mua cổ phiếu và khi nào các bạn nên bán cổ phiếu của các bạn. Thì đương nhiên khi mà thị trường sụt giảm thì các chuyên gia nhận định đồ này nọ, các bạn sẽ thấy là giảm rất là nhiều. Tại vì sao? Đơn giản là lúc đó no trend thì no trade, không có xu hướng tăng thì họ sẽ không có nhận định gì cả. Nên là lúc đó khi mà ông Warren ông nói á, lúc đó khi mà thị trường thủy triều mà hạ thì mới biết là ai không mặc quần. Có nghĩa là khi mà thị trường sụp đổ thì mới biết ai là người có năng lực và có giá trị thật sự. Và cái thời gian hoàn vốn này, tại sao bạn phải tính biên an toàn? Thì như nãy tôi nói đó, nó không chỉ giúp bạn mua một cái cổ phiếu ở vùng giá tốt, mà nó còn có thể giúp bạn bán cổ phiếu ở một cái vùng giá đang bị bong bóng và giá trị cao. Một cái minh chứng cụ thể là vào năm 2000 thì công ty Yahoo với giá thị trường đang là 500 đô trên một cổ phiếu, PE hiện tại nó là xấp xỉ 10.000, mỗi cổ phiếu lãi 0,05 đô. Nếu mà với cái tỷ lệ tăng trưởng EPS là 36% một năm, tỷ lệ tăng trưởng nha các bạn, tỷ lệ tăng trưởng là năm nay nó đang là 0,05 đô thì năm sau nó sẽ tăng lên một tí với cái tỷ suất là 36% một năm, thì nó sẽ mất là 26 năm hoàn vốn, mặc dù là chưa có công ty nào có mức tăng trưởng như vậy. Nên là giá cổ phiếu Yahoo lúc đó nó rất là cao. Và bạn nào thì quay lại lịch sử năm 2000 thì bạn sẽ biết được là
thị trường .com á, bị bong bóng á, thị trường công nghệ, cổ phiếu công nghệ bị bong bóng thì nó sụp một phát là nó tiêu tan hết tiền bạc luôn. Nếu mà bạn thử suy nghĩ, nếu mà tiền của bạn á, làm mồ hôi nước mắt của bạn, bạn dành dụm được 1 tỷ đi, mà nó sụp một cái 10 đồng còn có 1 đồng là 1 tỷ á, bạn còn có 100 triệu thì lúc đó cảm giác của bạn sẽ ra sao? Và bạn lúc đó bạn lớn tuổi rồi á, mà bạn lại còn mất tiền nữa, rồi bạn không có tiền, bạn dưỡng già thì lúc đó nó sẽ ra sao? Bạn có suy nghĩ như vậy không? Nên là cái kiến thức rất là quan trọng, nó sẽ giúp cho bạn né những cái cơn khủng hoảng đó ra, và nó giúp cho bạn là không bao giờ bị mất tiền vào những cái giai đoạn như vậy. Thì làm sao để mà bạn tính toán được? Thì trong video ngày hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn. Các bạn hãy bình tĩnh, tại vì cổ phiếu, đầu tư, kiếm tiền là một việc rất sức hệ trọng, mình phải từ từ. Rồi bây giờ thời gian hoàn vốn. Ok, rồi tại sao phải tính biên an toàn? Rồi cái thời gian hoàn vốn là như thế nào? Tôi sẽ thị phạm cho các bạn trên một cái cụ thể là cái cổ phiếu tôi đang đầu tư đi. Ví dụ đây, riêng này nó 52. Rồi nếu mà bạn mua cái cổ phiếu ở cái vùng giá là 50.000 một cổ phiếu, EPS hiện tại là 5.000, thì bạn sẽ tính được là 10 năm bạn sẽ hoàn vốn. Nhưng mà bạn đã sai, tại vì 10 năm này là đối với cái EPS nó chưa có phát triển, nó không phát triển và mỗi năm nó đều dậm chân tại chỗ. Nhưng nếu mà bạn đầu tư với một công ty tăng trưởng thì mỗi năm, ví dụ EPS tốc độ tăng trưởng của nó là 10%, 10% là con số này là hơi bị nhỏ. Tại sao nó lại nhỏ? Tại vì bạn đã hiểu rõ công ty và bạn biết công ty đang rất là nhiều dự án. Thì sau khi mà nó tăng mỗi năm nó 10%, tăng trưởng EPS mỗi năm nó tăng 10%, thì năm sau nó sẽ tăng lên là EPS nó sẽ tăng lên là 5.500, năm sau nó sẽ tăng lên là 6.000, năm sau nó sẽ tăng lên là 6.600. Đối với mỗi năm là nó đều đều vậy nha. Thì cái thời gian hoàn vốn của bạn nó không còn là 10 năm nữa, nó không còn là 10 năm như bạn nghĩ nữa, mà cái thời gian hoàn vốn của bạn nó chỉ có 7 năm thôi. Đây, năm thứ nhất 5.500, năm thứ hai 6.000, năm thứ ba, và cứ như vậy cái thời gian hoàn vốn của bạn nó sẽ bằng tổng những cái này và được là 7 năm. Con số 7 năm là một con số quá đẹp cho một công ty được niêm yết trên thị trường chứng khoán. Mình sẽ nói về chỉ số B trên E. Chỉ số B trên E tại sao nó lại khác cái thời gian hoàn vốn? Đó là cái giá của thị trường hiện tại, chứ nó không phải là cái giá mà bạn muốn trả. Ví dụ hồi nãy tôi nói đó, bạn muốn trả là 50.000 một cổ phiếu, nhưng mà đâu phải hiện tại cổ phiếu lúc nào cũng 50.000 đâu. Cổ phiếu ví dụ như nó đang là 52.000, hoặc có thể hôm bữa là cổ phiếu nó 60.000, hoặc có thể cổ phiếu những cái lúc nhỏ nó là 40.000 hoặc là nó 30.000. Thì như thế nào? Thì nó sẽ giúp cho các bạn là bạn sẽ nhắm được cái giá đó và bạn sẽ chờ nó đến cái vùng giá đó và bạn sẽ mua. Và khi bạn mua thì nó sẽ tăng lên lại và bạn sẽ có lời. Nên cái thời gian hoàn vốn này bạn sẽ tính được là một công ty nếu mà bạn mua ở giá 50.000 là bạn quá lời. Tại vì giá 7 năm nó rất là ok. Mình sẽ đi về cái chỉ số PE. Chỉ số PE là cái giá thị trường. Bây giờ ngay thời điểm hiện tại thì không có công ty nào mà cái PE nó dưới 10 cả. Nếu mà PE dưới 10 thì những công ty đó là nó không có tăng trưởng đều, cái chỉ số nó không tăng trưởng đều. Nếu mà bạn nào á mà theo dõi cái kênh của tôi thường xuyên á, thì bạn muốn đi đến chữ M thứ 4 này thì bạn phải biết được 3 chữ M kia. Và nếu á mà 3 chữ M kia mà nó không được rồi thì không thể nào mà đến chữ M thứ 4 này được. Nên là tôi chỉ xin dành tặng video này gửi đến các bạn nào mà đã xem 3 chữ M kia thôi. Còn nếu mà bạn chưa xem 3 chữ M kia thì vui lòng là quay lại bên kia để các bạn xem. Thì những công ty tốt thì thời gian hoàn vốn không có dưới 10 năm. Nên nếu mà công ty nào bạn lựa được nó đang dưới 10 năm, nó đang là 7 năm như vậy thì nó quá tuyệt vời các bạn ạ. Và còn một phần nữa
mà tôi muốn lưu tâm với các bạn là tại sao mà bạn đầu tư một cái mô hình kinh doanh nào khác đi thì nó không có niêm yết trên thị trường chứng khoán á, thì nếu mà thời gian hoàn vốn là 10 năm á, thì bạn có chịu không? Tất nhiên là không rồi. Bạn đầu tư một cái mô hình gì cũng vậy, bạn cũng muốn là lấy tiền lời lại càng sớm càng tốt. Ví dụ như tôi đang đầu tư cái mô hình kinh doanh nhà ở ghép này đi, thì theo tôi tính toán á, là nếu mà trong vòng 2 năm hoặc 3 năm là tôi có thể thu hồi vốn lại về rồi, chứ tôi đâu có ngu gì tôi đợi đến 10 năm sau tôi mới thu lại đâu. Không có như vậy, tại vì mình biết là cái tỷ lệ thanh khoản nó rất là thấp, còn trên thị trường chứng khoán tỷ lệ thanh khoản nó rất là cao, nên bạn có thể tính được cái thời gian hoàn vốn là tầm 10 năm, 5 năm, 10 năm, đó là chuyện bình thường. Tại vì cái thanh khoản nó rất là cao, bạn bán cổ phiếu được liền và bạn rút tiền mặt về liền được. Nên là khi mà bạn tìm được một cái công ty mà cái thời gian hoàn vốn nó thấp thì nó là quá tuyệt vời. Nên là cái chỉ số PE là cái chỉ số rất quan trọng mà bạn cần phải lưu tâm trong khi bạn đầu tư cổ phiếu. Và còn một cái nữa mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn, đó chính là phương pháp sàn và trần. Mình sẽ quay về cái biểu đồ này cho các bạn dễ hiểu. Tại sao bạn phải biết phương pháp sàn và trần? Nó sẽ giúp bạn là mua cổ phiếu nó được lời hơn. Ví dụ bạn nhìn cái này, bạn sẽ không biết được đâu là sàn, đâu là trần, nhưng bạn sẽ biết được, bạn sẽ dự đoán được. Ví dụ ở đây là một cái sàn này nó rất vững chắc đi, thì khi mà nó đáp xuống cái sàn này, nó đều bật lên lại, thì bạn sẽ chọn được những cái vùng giá mà nó sẽ rất là tốt. Ở trong đây ví dụ bạn sẽ nhắm đến cái mục tiêu giá là 50.000 thì bạn sẽ gom một ít đây, ví dụ. Rồi bạn sẽ thấy một cái sàn này nữa, nó cũng rất là vững chắc, thì bạn sẽ vẽ thêm một cái sàn này nữa. Và khi đến cái vùng giá 45 tới 46 thì bạn sẽ gom một cái nữa. Ví dụ, tôi ví dụ thôi nha. Rồi thì bạn sẽ gom được ở một cái vùng giá này. Và nếu mà nó còn giảm nữa, ok, sàn này rất là vững chắc, thì bạn sẽ gom được cổ phiếu ở vùng giá 40 này một ít nữa. Nếu mà cái đồ thị nó đi xuống như vậy, chứ không phải là bạn sẽ mua cái vùng giá mà giữa này. Bạn cũng có thể để ý thêm cái sàn ở đây, có thể thôi nha. Còn theo tôi á là tôi sẽ phân bổ như vậy đó, tôi sẽ phân bổ là không thể ở đây được, mà nó có thể là nó về đây, tại vì cái sàn này nó cũng rất là vững chắc. Thì bạn sẽ gom được những cái ở những cái vùng giá này, nó sẽ ok hơn. Còn chứ không phải là bạn mua dài ở dòng đây, là nó không đúng theo cái phương pháp sàn và trần. Nó là trong cái video ngày hôm nay tôi muốn gửi đến các bạn 3 cái vấn đề quan trọng. Đó chính là, một là thời gian hoàn vốn. Bạn sẽ tính được cái thời gian hoàn vốn theo payback time bằng công thức này. Nếu mà bạn nào muốn cái file này cứ để lại email bên dưới, tôi sẽ gửi file miễn phí dành cho các bạn. Thì thời gian hoàn vốn là 7 năm. Nếu mà tốc độ tăng trưởng EPS 10% một năm thì bạn sẽ có được cái vùng giá quá đẹp là 50.000. Bạn sẽ gom, hoặc là nếu mà nó xuống 40.000 thì thời gian hoàn vốn nó còn nhanh nữa. Rồi cái thứ hai tôi muốn giới thiệu với các bạn chỉ số PE. Công ty nào có chỉ số PE dưới 10 năm thì đó là một công ty lời trên thị trường chứng khoán. Tại vì thị trường chứng khoán thanh khoản rất là cao, và khi mà bạn cần tiền thì bạn có thể bán cổ phiếu để mà bạn thu tiền mặt về. Nên công ty nào có chỉ số PE dưới 10 năm thì đó là một công ty rất là tuyệt vời. Trừ khi bạn đã nghiên cứu 3 chữ M kia, đó là công ty đó phải có ý nghĩa với bạn, công ty đó phải có những cái chỉ số, những cái tăng trưởng
nó phải trên 10% là chữ M thứ hai là lợi thế cạnh tranh, và cái thứ ba nó phải có ban lãnh đạo thật là tuyệt vời thì mình mới đi đến là cái vùng giá an toàn như thế này là cái chữ M số 4, thì bạn mới có thể là áp dụng cái chỉ số PE này vào trong cái đầu tư của bạn nha. Còn nếu mà bạn chưa đi qua 3 chữ M kia thì bạn không nên là đi vào chữ M này, tại vì nó sẽ khiến cho bạn là mất tiền đó. Nên là cái thứ hai là chỉ số PE. Nếu mà công ty nào có chỉ số PE dưới 10%, đó là một công ty hời dành cho bạn. Còn cái thứ ba là phương pháp sàn trần. Nếu công ty đã giảm giá, bạn hãy vui mừng, tại vì bạn đang gom tài sản giá rẻ dựa trên cái biểu đồ này, phương pháp sàn trần, và bạn sẽ biết được cái sàn nó nằm ở đâu, và bạn sẽ gom cổ phiếu ở đây một ít. Và nếu mà bạn đang có 100 triệu thì bạn lấy 25 triệu ra mua ở vùng giá này, 25 triệu ra mua ở vùng giá này, và 25 triệu mua ở vùng giá này. Và nếu mà nó xuống nữa thì 25 triệu mua ở vùng giá này. Bạn sẽ có lời, và 3 năm, 5 năm thì bạn sẽ gom được hàng, và thị trường đi xuống bạn sẽ không còn lo và thị trường sụt giảm nữa. Nên là tôi hy vọng là bạn sẽ không đau buồn, không đau khổ khi thị trường sụt giảm, mà ngược lại bạn sẽ rất là vui mừng khi thị trường sụt giảm, tại vì lúc đó bạn đang có cơ hội để mà gom tài sản giá rẻ. Cảm ơn bạn đã xem đến hết video trong thời buổi 4.0. Nếu không đăng ký thì sẽ dễ lạc mất nhau lắm đấy. Vì vậy hãy nhấn vào nút đăng ký bên đây. Còn nếu video của tôi có lỗi gì, hãy mạnh tay comment xuống cho tôi biết, để tôi có thể được điều chỉnh để gửi đến những giá trị tuyệt vời nhất dành cho bạn.